Thưa quý vị, trong những năm gần đây, chính phủ Canada đang mở rộng chương trình du học rồi ở lại làm việc và xin thường trú nhân dành cho du học sinh. Tuy nhiên, không phải bất cứ chương trình du học nào đều có thể xin ở lại làm việc được. Chỉ cần chọn sai chương trình học, quý vị sẽ không thể nộp được giấy phép ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp. Do đó, trong video này, tôi muốn chia sẻ cho quý vị phụ huynh cũng như các em sinh viên và học sinh về cách chọn chương trình học tại Canada để có thể xin giấy phép ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp được thành công. Chỉ cần quý vị nắm rõ cách chọn chương trình du học trước khi nộp hồ sơ xin nhập học, điều này sẽ tránh cho quý vị tốn thời gian và tiền bạc khi đi du học mà không thể xin ở lại làm việc sau này. Giấy phép làm việc sau tốt nghiệp là gì? Giấy phép làm việc sau tốt nghiệp là một chương trình được dành cho sinh viên quốc tế của chính phủ Canada. Các bạn du học tại Canada sau khi tốt nghiệp và thỏa mãn các điều kiện được quy định thì sẽ được nộp giấy phép ở lại làm việc. Bạn bao nhiêu tuổi để được tham gia chương trình giấy phép ở lại làm việc? Bạn phải từ 18 tuổi trở lên để có thể tham gia chương trình này. Đây là yêu cầu đầu tiên bạn cần lưu ý. Nếu như bạn dưới 18 tuổi, thường thì bạn sẽ không được vào học cao đẳng hoặc đại học. Chương trình giấy phép ở lại làm việc chỉ dành cho sinh viên cao đẳng và đại học. Như vậy các bạn học sinh trung học thì sẽ không đáp ứng được yêu cầu chương trình này. Bạn cần phải theo học chương trình toàn thời gian tại Canada. Thưa quý vị, thông thường thì đa số du học sinh của chúng ta sang Canada học tập đều phải theo học chương trình toàn thời gian thì mới có thể xin được giấy phép học tập Study Permit. Ở đây, tôi có những câu hỏi của khách hàng đã hỏi tôi liên quan đến chương trình toàn thời gian này và tôi muốn chia sẻ với quý vị để quý vị hiểu rõ hơn về tính chất chương trình. Ví dụ 1, bạn đang theo học chương trình toàn thời gian và có những kỳ nghỉ dài như Giáng sinh, lễ mùa xuân, nghỉ hè thì có còn được xem là chương trình toàn thời gian hay không? Ở trường hợp này thì bạn vẫn được xem là đang học chương trình toàn thời gian. Ví dụ 2, một số bạn sinh viên được tự chọn môn học và số lượng tín chỉ để theo học. Kiểu như là bạn tự thiết kế chương trình học theo lịch biểu mà các bạn mong muốn. Thay vì học một tuần 5 ngày ở trường, thì bạn chọn học 3 ngày một tuần để theo chương trình học. Việc này thì vẫn được chấp nhận. Tuy nhiên, để an toàn, bạn nên gặp và trao đổi với trường của bạn là việc rút gọn thời gian học hàng tuần như thế này vẫn được tính là khóa học toàn thời gian hay không. Hầu hết các trường đều có cố vấn cho bạn cách chọn thời gian biểu và lượng tín chỉ để đảm bảo là khóa học vẫn là toàn thời gian. Lưu ý đây là một việc cực kỳ quan trọng, nên bạn phải xác định rõ với trường trước khi quyết định tạo ra lịch biểu học tập của riêng bạn. Trường hợp nếu bạn theo học chương trình bán thời gian thì không thể xin giấy phép làm việc sau khi tốt nghiệp. Bạn được ở lại làm việc trong bao lâu sau tốt nghiệp? Nếu khóa học của bạn ít hơn 8 tháng, bạn sẽ không được xin giấy phép ở lại làm việc. Nếu chương trình học của bạn dài hơn 8 tháng nhưng ít hơn 2 năm, bạn sẽ được xin giấy phép làm việc bằng thời gian học của bạn. Ví dụ, nếu bạn hoàn tất chương trình học 9 tháng, thì bạn sẽ được xin giấy phép làm việc 9 tháng. Bạn cũng sẽ đáp ứng được yêu cầu nếu bạn theo học chương trình học 12 tháng, trong đó bao gồm 3 tháng nghỉ hè. Tôi ví dụ về các chương trình này như là chương trình nghề, chương trình chứng chỉ sau đại học hay là chương trình thạc sĩ ngắn hạn. Nếu chương trình học của bạn từ 2 năm trở lên, bạn sẽ được cấp giấy phép làm việc 3 năm. Ví dụ như các chương trình cao đẳng nghề nâng cao, chương trình cử nhân, chứng chỉ sau đại học hay là khóa thạc sĩ 2 năm. Trong trường hợp bạn học trên một khóa học thì bạn có thể xin giấy phép làm việc theo thời gian khóa học dài nhất. Tôi ví dụ như bạn học 2 năm chương trình cao đẳng, sau đó bạn chuyển tiếp lên 2 năm học của đại học. Vậy thì bạn được nộp giấy phép làm việc là 3 năm. Làm thế nào để lựa chọn đúng khóa học và trường học để nhận được giấy phép ở lại làm việc? Thưa quý vị, không phải tất cả chương trình học hay trường cao đẳng đại học nào tại Canada đều đáp ứng được yêu cầu xin giấy phép ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp. Do vậy, cho dù bạn đã học đủ thời gian quy định, vẫn có trường hợp bạn sẽ không nhận được giấy phép ở lại làm việc. Tất
tất cả các trường cao đẳng hoặc đại học công lập tại Canada thì bạn sẽ được xin giấy phép ở lại làm việc. Một số trường cao đẳng và đại học tư thục đào tạo giống với yêu cầu về chương trình cũng như lịch biểu học tập tại các trường công lập thì sẽ được xin giấy phép ở lại làm việc. Cách tốt nhất là bạn nên nói chuyện với phòng tuyển sinh của trường và xem chương trình của bạn muốn theo học đó có đáp ứng được yêu cầu về xin ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp hay không, trước khi quyết định nộp hồ sơ ghi danh xin nhập học. Tìm hiểu và chọn chương trình tại các trường tư thục để xin được giấy phép ở lại làm việc như thế nào. Tôi đã nói chuyện với nhiều bạn sinh viên và cảm thấy rất tiếc cho các bạn ấy khi họ đã phải chi nhiều ngàn đô la để theo học chương trình nào đấy. Họ được cấp giấy phép học tập Study Permit, nhưng khi tốt nghiệp và nộp giấy phép ở lại làm việc thì bị chính phủ Canada từ chối đơn của mình. Khi tôi đọc thư từ chối của họ, thì lý do bị từ chối là bởi vì trường và chương trình mà họ theo học không đáp ứng yêu cầu được cấp giấy phép ở lại làm việc. Vậy nên bạn thực sự phải nghiên cứu thông tin về trường và chương trình mà bạn theo học để tránh phải trả học phí nhiều tiền mà cuối cùng thì lại không xin được giấy phép ở lại làm việc sau tốt nghiệp. Tôi sẽ chia sẻ một vài ý về chọn chương trình ở các trường tư thục như thế nào để đáp ứng được giấy phép ở lại làm việc. Nếu các bạn học chương trình được đào tạo theo giáo trình, lịch biểu học tập giống như trường công lập, thì bạn có thể xin được giấy phép ở lại làm việc. Tôi ví dụ như các chương trình là cao đẳng nâng cao, cử nhân, chứng chỉ sau đại học, thạc sĩ hay tiến sĩ. Trước khi nộp hồ sơ ghi danh vào trường tư thục, cách tốt nhất là bạn nên nói chuyện với trưởng khoa của trường hoặc phòng tuyển sinh của trường để rõ về chương trình đào tạo của họ và liệu chương trình ấy có thể xin được giấy phép ở lại làm việc hay không. Nếu như trường cao đẳng hoặc đại học tư thục đó là chi nhánh của một trường nước ngoài và đào tạo tại Canada, thì bạn sẽ không được xin giấy phép ở lại làm việc sau tốt nghiệp. Bạn cũng sẽ không được xin giấy phép ở lại làm việc nếu như bạn chọn chương trình học ít hơn 8 tháng tại các trường cao đẳng hoặc đại học tư thục. Bên dưới video này, tôi có copy đường link của Di trú Canada CIC để giúp bạn tra cứu những trường nào có thể xin được giấy phép ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp. Chương trình học online hoặc học từ xa có xin giấy phép ở lại làm việc hay không? Rất tiếc câu trả lời là không, thưa quý vị. Nếu như chương trình học là online hoặc từ xa thì đó không phải là chương trình toàn thời gian và bạn sẽ không thể xin được giấy phép ở lại làm việc sau tốt nghiệp. Nếu bạn xin nghỉ một số học kỳ trong quá trình học, bạn có thể xin giấy phép ở lại làm việc sau tốt nghiệp hay không? Nhiều sinh viên đã hỏi tôi là nếu như em xin nghỉ một vài học kỳ để đi làm thêm kiếm tiền học hoặc sinh hoạt phí, và việc làm này là tự túc, không phải là chương trình thực tập của trường, thì có được xin giấy phép ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp hay không? Rất tiếc, điều này sẽ vi phạm vào luật sinh viên quốc tế cần theo học toàn thời gian của chính phủ Canada, và trong trường hợp này, bạn sẽ bị xem là không theo học toàn thời gian. Bạn nghỉ học kỳ, bạn sẽ không thể xin được giấy phép ở lại làm việc sau tốt nghiệp. Xuất cảnh và sinh sống tại một quốc gia khác sẽ là một điều thử thách mới. Có rất nhiều việc phải lo lắng, học hỏi và hòa nhập. Chuẩn bị cẩn thận cho những điều này sẽ giúp cho quý vị mau chóng và thuận lợi hòa nhập hơn vào cuộc sống mới tại Canada. Du học Hoàng Kim Phát là đại diện chính thức của nhiều trường Canada tại Việt Nam. Chúng tôi hỗ trợ sinh viên Việt Nam từ cố vấn, ghi danh nhập học cho đến hồ sơ visa và nhà ở cho sinh viên muốn theo học tại Canada. Chúng tôi rất mong được giúp quý vị trong từng bước đường du học tương lai của quý vị. Tôi hy vọng video này là hữu ích và phần nào giúp quý vị có được sự chuẩn bị tốt hơn cho chuyến hành trình của quý vị đến Canada. Cầu chúc cho mọi điều thuận lợi và may mắn sẽ đến với quý vị và gia đình. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.